Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn vào bếp. Mình sẽ làm một món bánh quen thuộc của người miền Tây, bánh tằm xe Tây. Với cách pha bột, sao cho sợi bánh sau khi làm xong mềm dẻo, bóng đẹp, không bị mất màu. Và cách xe bột sao cho nhanh, đều và đẹp. Trước tiên mình sẽ làm màu trắng. Với màu trắng, Hana sử dụng 65g bột gạo, 25g bột năng và 30g bột nếp, 1/8 muỗng cà phê muối. Mình sẽ rây cho hỗn hợp đều lại với nhau. Thêm vào 40g nước cốt dừa, 1 muỗng cà phê dầu ăn. Trộn đều hỗn hợp lên và sau đó dùng tay bóp cho hỗn hợp bột tơi ra. Phần nước sôi chế vô bột, Hana sử dụng khoảng 65ml nước sôi. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình đừng chế vào một lần, mà mình cho vào từ từ, cho tới khi hỗn hợp vừa ý thì mình ngừng lại. Mình đừng có cho vô nhiều quá thì hỗn hợp bột sẽ bị nhão. Phần nước sôi, cô bác, anh chị và các bạn làm có thể dao động từ 60ml tới 70ml nước, tùy theo độ hút nước của bột. Mình sẽ nhồi cho tới khi thành một khối bột mịn là được. Bột sau khi nhồi xong, mình dùng màng bọc thực phẩm bọc lại để tránh bột bị khô. Để làm phần bột màu, Hana sử dụng 65g bột gạo, 25g bột năng, 30g bột nếp và 1/8 muỗng cà phê muối. Mình cũng sẽ rây đều hỗn hợp lại. Phần nước cốt dừa thì Hana sử dụng 20g nước cốt dừa. Về phần nước màu thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ sử dụng 20g nước lá cẩm hoặc là 20g nước lá dứa hoặc là 20g nước hoa đậu biếc hoặc là 20g nước củ giòn, tùy theo màu sắc cô bác, anh chị và các bạn chọn. Và thêm vào 1 muỗng cà phê dầu ăn. Dầu ăn và nước cốt dừa giúp cho sợi bánh được bóng và đẹp. Sau đó mình cũng trộn đều và dùng tay bóp cho hỗn hợp tơi ra và hòa quyện màu với nhau. Chế từ từ vào khoảng 60ml nước sôi. Phần này cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ mình đừng có chế một lần mà bột nhão. Sau đó dùng tay nhồi thành khối bột mịn. Mình cho nước màu vào trước, sau đó mình nấu nước sôi mình chế vào sau, thì phần màu nó sẽ không bị mất màu. Vì mình làm màu từ rau củ tự nhiên, nên nếu mình nấu lâu trên bếp, thì phần màu sắc rất dễ bị phai bớt màu. Bột sau khi nhồi xong, mình cũng dùng màng bọc thực phẩm bọc khối bột lại để tránh bột bị khô và để các khối bột nghỉ khoảng 15 phút cho bột nở. Và đây là khối bột của Hana sau 15 phút. Nếu cô bác, anh chị và các bạn xe sợi bây giờ thì bột rất dễ bị đứt, không thanh sợi. Mình sẽ bắt sẵn một nồi nước sôi. Sau đó mình cho từng khối bột vào luộc khoảng 2 phút. Sau 2 phút thì mình sẽ lấy khối bột ra.
Mình sẽ dùng tay nhồi cho tới khi khối bột thật là dẻo mịn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sợ nóng, mình có thể đeo bao tay vào. Vì bên chỗ Hana đang là mùa đông, nên phần bột này Hana không cảm thấy nóng lắm. Để giúp khối bột được dẻo mịn hơn, thì mình chỉ cần xe dài khối bột, sau đó gập bột lại, tiếp tục xe dài. Mình làm như vậy khoảng 4 tới 5 lần là được. Bột sau khi nhồi xong rất là dẻo mịn. Mình cũng bọc khối bột lại để tránh bột bị khô và tiếp tục làm các màu khác. Khi mình vớt màu trắng ra thì cô bác, anh chị và các bạn mình cho phần bột màu vào. Và mình cũng nấu 2 phút. Mình tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần bột còn lại. Bột sau khi nhồi xong thì mình sẽ chuẩn bị đi xe bánh. Hana lấy ra ngoài một ít bột năng để làm bột áo. Khối bột nào nhồi trước thì cô bác, anh chị và các bạn mình lấy ra làm trước. Mình cũng xe dài, gấp lại. Mình làm như vậy khoảng 5 lần nữa. Phần bột bây giờ rất dẻo và mịn. Mình sẽ ngắt một ít bột, khoảng một đầu ngón tay. Thêm một ít bột năng làm bột áo. Mình sẽ đặt bột lên một tấm thớt bằng gỗ. Sau đó dùng lòng bàn tay xe dài khối bột ra. Vậy là mình có một sợi bánh tăm đầu tiên. Nếu cô bác, anh chị và các bạn quen tay, mình có thể đặt thẳng bột lên thớt. Mình sẽ dùng bàn tay mình ấn xuống, ấn vừa xe dài khối bột. Cách làm này Hana cảm thấy rất là nhanh. Nếu cô bác, anh chị và các bạn quen thì phần bột này rất là dễ làm. Khi xe sợi thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ cho một ít bột áo lên thớt để tránh bột dính lại với nhau. Phần bột này có nước cốt dừa và dầu ăn nên bột áo mình sử dụng rất là ít. Để tránh sợi bánh không bị khô và dễ bị gãy khi luộc thì mình nhớ cất vào hộp kín. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ cạo bỏ phần bột thừa dính trên mặt thớt để giúp cho sợi bánh được mịn và đẹp, không bị sân sùi. Mình cũng sẽ tiếp tục làm như vậy với các phần bột còn lại. Trước khi xe sợi thì cô bác, anh chị và các bạn mình cũng nhớ lăn dài khối bột và gập lại để giúp cho bánh được mịn và đẹp hơn. Bột sau khi xe sợi xong mình cũng nhớ cho vào hộp đậy kín lại để tránh bột bị khô. Đun sôi khoảng 1 lít nước. Sau khi nước sôi mình cho vào một muỗng canh dầu ăn để chống dính. Để luộc bột thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ cho lần lượt từng màu vào. Màu nào màu lọt trước thì mình cho trước, màu đậm thì mình cho sau. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng cho một lần nhiều quá, vì làm như vậy nó dễ bị mất màu và các sợi bánh dễ bị gãy. Sau khi nước sôi trở lại và bánh đã nổi đều lên mặt nước thì mình sẽ vớt bánh ra, cho vào tô nước lạnh và tiếp tục cho các màu khác vào. Mình cũng làm như vậy cho tới hết. Mình sẽ rửa lại sợi bánh một lần nữa dưới vòi nước cho sạch chất bột. Sau đó để ráo và cho bánh vào tô. Thêm vào khoảng 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu ăn giúp cho sợi bánh được bóng và đẹp, đồng thời để giúp các sợi bánh không bị dính lại với nhau. Mình trộn đều. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm đúng như những gì Hana chia sẻ thì mình sẽ dễ dàng nhanh chóng có được những sợi bánh tằm
bóng, điêu, đẹp và dẻo mềm. Bánh tằm này cô bác anh chị và các bạn có thể dùng cho món bánh tằm bì hoặc là bánh tằm nước cốt dừa. Hôm nay Hana xin chia sẻ cách làm nước cốt dừa theo kiểu nhà Hana hay sử dụng. Để nấu nước cốt, mình sẽ cho vào xoong 200ml nước cốt dừa lon, thêm vào 100ml nước. Phần này mình sẽ đi làm nước dảo. Thêm vào 75g đường cát, 10g bột gạo, 10g bột năng, 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ khuấy đều và bắt lên bếp nấu cho tới khi hỗn hợp hơi sệt lại. Và bây giờ mình sẽ thêm 200ml nước cốt dừa đậm đặc. Khuấy đều, nấu sôi trở lại và tắt bếp, sau đó để nguội. Phần muối mè ăn kèm, Hana sử dụng 2 muỗng canh đường cát, 1 muỗng canh mè rang vàng và 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ trộn đều lên. Phần bánh tằm này mình có thể sử dụng thêm một ít dưa bao cũng rất là ngon. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nha. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều.